Mình sẽ chấm với nước chấm. À, nay mình uống lâu ra cà phê của ca sĩ Nhật Kim Anh nha. Với hai thành phần chính là nấm linh chi và đông trùng hạ thảo, tốt cho sức khỏe. Nó đặc keo à. Cà phê ngon như thế này hay gì nhiều người uống. Quá đã. Cay quá. À. À, cay quá má. Cô. À.